Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài lừa đảo. Nancy cũng hy vọng quý vị Việt kiều khi mà về Việt Nam hãy nên thận trọng, đừng có để cho mình là một nạn nhân bị lừa giống như Nancy nha. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Sau vụ lùm xùm của nữ diễn viên Ngọc Lan và bây giờ đã có hơn 30 người nộp đơn tố cáo SCB và Manulife, mình cũng đoán là sự việc sẽ có nhiều khả năng chìm xuống trong nay mai. Trường hợp của nữ diễn viên Ngọc Lan trong xã hội chắc chắn là nhiều, và miễn là đơn vị bảo hiểm xử lý theo hướng để bạn ấy bỏ bớt một phần đóng bảo hiểm thì mà bạn ấy không cần và cho tiếp tục hợp đồng thì bạn ấy sẽ tiếp tục. Vì nếu không thì mất tiền đã bị đóng mà không đổi lại được gì nữa. Trong khi bản thân của Ngọc Lan vốn dĩ là có nhu cầu bảo hiểm nhân thọ thật. Trong trường hợp của Ngọc Lan sẽ không có cơ sở nào để đưa lại tiền cho Ngọc Lan đâu, vì bạn ấy tham gia giao kết hợp đồng bảo hiểm nhân thọ rồi mà, và đó cũng là một cái cấu tạo tiền lệ. Ai cũng tham gia rồi đòi rút lấy tiền lại thì công ty bảo hiểm lên đường sao? Đối với Ngọc Lan, giữa mất phần lớn tiền và còn lại được cái hợp đồng bảo hiểm để vớt vát thì đương nhiên là Ngọc Lan sẽ chọn cái đó rồi. Trường hợp người gửi tiết kiệm thành mua bảo hiểm ở SCB cũng ở trạng thái tương tự, bút xa là gà chết, và công ty bảo hiểm sẽ không trả lại tiền. Vấn đề là giờ là các vị tư vấn bậy bạ thì xử lý ra sao? Trách nhiệm đang được dồn về hướng đó, và Bộ Tài chánh đang yêu cầu xử lý nghiêm trọng. Nhưng thật ra thì Bộ Tài chính, công ty bảo hiểm hay là ngân hàng có thể làm gì các vị đó bây giờ đây? Người ta nghỉ việc mất rồi, Bộ Tài chính kêu xử lý nghiêm trọng là xử lý cái gì đây? Điều mà Bộ Tài chính có thể làm là đưa cái quả bóng đó về phía công an là cùng, và rồi bóng sẽ bay đi đâu nữa thì không rõ. Và tất nhiên là công ty bảo hiểm hay là ngân hàng sẽ đổ lỗi cho người đã nghỉ. Còn mình thì tôi vẫn tốt lắm. Lỗi là ở một con sâu làm rầu nồi canh. Nồi canh đó có bao nhiêu con sâu thì không rõ. Khi nhìn vào hiện tượng hiện tại, rất dễ đoán là sau những trường hợp này sẽ còn có hằng hà đa số những cái trường hợp khác nữa trong tương lai. Vì những ông quản lý to nhất là những con hổ không có răng. Chừng nào mà những người tư vấn sai sản phẩm chịu trách nhiệm nặng nề về mình thì chừng đó mới ít đi vấn đề. Chuyện này chắc không bao giờ, mà trước sức ép của KPI cao có nghĩa là chỉ số đo chỉ tiêu, còn trách nhiệm gần như là không có, tội gì hổng làm. Có hai cách để răn đe các ngân hàng và định chế tài chính bán sản phẩm linh tinh, đó là cho phép làm class action suit ở Việt Nam, có nghĩa là kiện cáo số đông. Một người xử thắng kiện về phía các cơ quan này sẽ áp dụng cho tất cả các khách hàng có hợp đồng tương tự và không cần qua xét xử lại. Răn đe thứ hai là phạt hành chánh nặng, như hiện tại các ngân hàng ở Anh Quốc hoặc là Mỹ Quốc vẫn đang phải trích dự phòng chi phí phạt chục triệu bảng hoặc là chục triệu đô la cho các trường hợp trách nhiệm bán sai sản phẩm. Ngoài hình phạt cá nhân ra, Bộ Tài chính cũng phải phạt luôn công ty bảo hiểm và ngân hàng chịu trách nhiệm bồi thường do nhân viên họ làm sai. Phạt thử 100 tỷ cho công ty bảo hiểm và ngân hàng dính líu xem lần sau họ còn dám làm nữa không? Cơ bản là khi chưa có chế tài đúng để xử lý các vụ kiện mà bán sai sản phẩm thì lòng vòng đâu cũng lại về đó thôi. Còn ở Việt Nam chưa thấy Bộ Tài chánh nào phạt ai đồng nào cả. Nói tóm lại, trước khi ký cái gì cũng nên tìm hiểu trước đã, nếu không bút xa là gà chết. Tiêu đề thứ hai là lừa đảo về đào tạo. Xin mời các bạn hãy theo dõi Minh Ohio đã nói gì về anh Tần Nguyễn này ha. Chia sẻ cơ hội đầu tư về Việt Nam duy nhất ở Cali. Yêu bà con Việt kiều. Cái gì vậy trời? Anh Tần Nguyễn quay xe dữ dội vậy? Anh quay xe làm em chóng mặt luôn anh Tần Nguyễn. Các anh chị em Việt kiều ơi, chuyện lạ chưa? Xưa nay giờ mình thấy rằng là chị em Việt kiều ở các nước về để giúp cho những anh chị em ở Việt Nam làm giàu thôi.
Chứ cái kiểu giống như là một ai đó mà tự xưng là chuyên gia ở Việt Nam mà nói qua ở Mỹ, đặc biệt là Mỹ luôn nha, để kêu gọi dạy mọi người cách làm giàu kia, trời ơi, còn không mau đăng ký lớp đi. Ai đăng ký lớp không nha, mà đặc biệt ở đây các anh chị đọc kỹ hơn nè nha, rằng là mong muốn chia sẻ cơ hội đầu tư đúng lúc, cực kỳ an toàn. Mẹ ơi, cực kỳ an toàn thì ông lôi bà con dòng họ ông ra kêu người ta vào đầu tư đi. Bây giờ tôi không biết rằng là ông giàu như thế nào nha ông Tần Nguyễn, tôi không biết là ông giàu như thế nào, ông tự do tài chính thế nào tôi không biết. Ông qua tới Mỹ mà ông còn chê dân Mỹ nghèo. Và ngay cả đa số người dân Mỹ thì cũng chỉ là người nghèo thôi. Phải như ông ấy, là tự do tài chính được đi này đi kia. Trời ơi, rồi hôm nay thì đi ra ngoài kia, mới qua đã được Las Vegas, mới qua được Cali, khen bên này đẹp, bên này nhiều siêu xe. Cái xe limousine của người ta ông kêu là siêu xe. Chị em nào mà thích đăng ký lớp học, hãy trở thành những con bò để anh Tần Nguyễn huấn luyện thì cứ đăng ký lớp nha. Đặc biệt trời ơi là trời, bên Cali mà cũng có người tiếp tay. Không biết cái chị Jennifer này ở đâu chui ra hỗ trợ ổng, mà còn đăng bài lên trên trang của ổng nói rằng là cổ là một học viên từ ổng. Rồi chị có giàu chưa? Chị về Việt Nam, chị học những cái chính sách đi trước đón đầu, rồi bây giờ chị đã giàu chưa? Chị đã ở Mỹ xong rồi chị ngồi không, chị hưởng chưa nhá? Ở Việt Nam á, người ta kêu là 300 triệu, 400 triệu là người ta có thể về hưu được rồi. Thế chị ở bên này lẽ nào chị không có 15.000 đô? Không biết cái chị Jennifer này là phe của ai vậy ta? Ngộ ha. Kết hợp với lại Tần Nguyễn tổ chức lớp dạy đầu tư, chia sẻ kinh nghiệm đầu tư về Việt Nam. Mà đặc biệt nha, cái này hơi kỳ cục luôn. Sao mà cái gì qua Mỹ nó cũng rẻ thúi hết gì trời nha. Xe qua Mỹ cũng rẻ hơn rất nhiều giá ở Việt Nam đúng không? Rồi hôm nay này, ở Việt Nam lấy người ta vào lớp ngồi chia sẻ 12 triệu 450 ngàn. Đó là lấy người dân Việt Nam mình. Lấy người dân Việt Nam mình 12 triệu 450 ngàn, tương đương với tầm 500 đô cho 2 ngày ngồi học. Mà tại sao qua Mỹ không có nâng giá lên? Trời ơi, qua Mỹ là phải lấy 1.000 đồng cho 2 ngày. Tại Mỹ là mình phải tính theo giá Mỹ. Còn mà nếu mà chính xác hơn nữa là phải tính là 12.450 đô cho 2 ngày. Trời ơi, anh Tần Nguyễn, anh là chuyên gia tài chính mà sao anh kỳ cục vậy? Anh tính toán cái kiểu gì vậy anh? Nha, anh qua đây anh tổ chức, anh dạy cho chúng tôi làm giàu, chúng tôi biết ơn vô cùng. Thôi rồi ôi. Còn cái tiêu đề thứ ba là lừa đảo trong thẩm mỹ viện khi tới đó làm đẹp. Đó là chính là Nancy bị lừa đó. Bao nhiêu người bạn của mình nói với mình là thôi đi Nancy ơi, cái nó đã tiền ra khỏi túi của mình rồi là không có lấy lại được đâu. Rồi nếu mà kiện họ đó là họ sẽ cho người diệt mình trước. Nói là hoặc là lên báo hoặc làm lớn chuyện lên là họ sẽ tìm cách băng đảng gì đó. Trời ơi, Nancy nói gì cái gì kỳ vậy? Ở Việt Nam một cái nhà thương lớn như vậy, một cái thẩm mỹ viện lớn như vậy mà những người đi giống như là đi làm đẹp như Nancy mà không được kiện cáo, không được bị bức xúc như vậy, mà không có phải lo sợ là bị người đập mình chết hay là bất cứ cái gì đó. Nói chung là họ có băng đảng rồi không có kiện cáo gì hết trơn á. Trời ơi, cho nên các bạn hãy cẩn thận nha. Ở Việt Nam á là chính là bệnh viện lớn đó nha, bệnh viện thẩm mỹ lớn á, mà cũng nếu mà các bạn làm phẫu thuật hay là làm những cái dịch vụ gì đó là phải có bằng chứng và phải nói chuyện cho nó rất là chuẩn chu và đầy đủ, chứ đừng có lên phòng mổ rồi thì lúc đó mà không phải là tới phòng mổ đâu, phòng mổ người ta vẫn chưa làm gì hết, xong xuôi rồi mà lúc đó là cá đã cắn câu hoặc là cá đã lên cái thớt rồi thì bạn không có làm gì được hết. Nhưng mà Nancy rất là bức xúc đó Nancy. Để kết thúc cái buổi chia sẻ ngày hôm nay, Nancy mời các bạn cùng Nancy xem cái video kế tiếp này ha. Cảm ơn nhiều. Hôm bữa tôi đã khám ở đây rồi,
tuổi rồi, cô đợi á thì cũng tội cô. Bây giờ á, cô qua cái chi nhánh này đi. Bác sĩ Thịnh đang ở bên đó đó. Thì bây giờ con sẽ điện ở bên kia, con kêu là ưu tiên cho cô. Cô ở đó đi. Cảm ơn cô nha. Cô đừng nói ai nha. Tôi biết rồi. Đúng rồi đó bác sĩ, là cái cô này nè. Cô khẳng định với tôi á là cái phòng khám ở bên đó cũng là của bác sĩ, nên tôi mới đi á. Nhưng mà qua bển á, không có khám bệnh gì hết trơn, toàn là lập tiền không à. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé và cho Nancy một like. Dạ cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.